này thiện hiện tu trừ bỏ nhãn giới là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ nhĩ tý thiệt thân ý giới là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ sắc giới là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ thanh hương vị xúc pháp giới là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ nhãn thức giới là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ nhĩ tý thiệt thân ý thức giới là tu bát nhã ba la mật đa

này thiện hiện tu trừ bỏ nhãn xúc là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ địa giới là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ thủy hỏa phong không thức giới là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ vô minh là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thù hữu sanh lão tử là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ ngã là tu bát nhã ba la mật đa, tu trừ bỏ hữu tình, dòng sanh mạng, khả năng sanh khởi, sự dưỡng dục, sự trưởng thành, chủ thể luân hồi, ý sanh, nho đồng, khả năng làm việc, khả năng thọ quả báo, cái biết, cái thấy là tu bát nhã ba la mật đa. Này thiện hiện tu trừ bỏ bố thí ba la mật đa là tu bát nhã ba la mật đa, tu trừ bỏ tịnh giới an nhẫn, tinh tấn, tịnh lự, bát nhã ba la mật đa là tu bát nhã ba la mật đa này thiện hiện tu trừ bỏ pháp không nội là tu bát nhã ba la mật đa tu trừ bỏ pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt ráo pháp không không biên giới pháp không tản mạn pháp không không đổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh, là tu bát nhã ba la mật đa. Này thiện hiện, tu trừ bỏ chân như là tu bát nhã ba la mật đa, tu trừ bỏ pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly xanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, là tu bát nhã ba la mật đa.